Tháng 4 năm 2025 ở tỉnh Sihanoukville. Nơi này bỗng nhiên trở nên sống động hơn bao giờ hết. Vì điều gì ư? Căn cứ Hải quân Rim, một góc nhỏ lặng lẽ bên bờ biển, từng là như vậy, hôm nay rực rỡ cờ hoa. Với cầu cảng mới dài 300 mét lấp lánh dưới ánh mặt trời. Trung tâm đào tạo khang trang vừa được khánh thành và những con tàu neo đậu như những dấu chấm đầy ý nghĩa trên đường chân trời mới. Campuchia phải chăng đã chuyển mình? Thủ tướng Campuchia Hun Manet đứng trước hàng trăm quan khách, từ các sĩ quan quân đội đến những vị khách quốc tế, mỉm cười tự tin. Rim là của Campuchia, ông nói giọng vang lên và ông cũng bổ sung thêm. Rim sẽ mở cửa cho tất cả, không dành riêng cho bất kỳ ai. Nhưng phía sau nụ cười ấy, câu chuyện về Rim chắc chắn là phức tạp hơn nhiều. Nó giống như một cuốn sách dày với những trang đầy bí ẩn, với những nhân vật đầy quyền lực, với những mối quan hệ đan xen của những trang sách khác nhau. Có trang là của Bắc Kinh, có trang là của Washington, rồi có trang từ Tokyo, có trang còn gần Việt Nam. Mọi ánh mắt đều đổ dồn về bến cảng này. Với Việt Nam, quân cảng Rim rất gần chúng ta. Nó chỉ cách đảo Phú Quốc vài chục km, nơi mỗi con sóng từ vịnh Thái Lan đều mang theo cả cơ hội lẫn lo lắng. Rim không chỉ là một căn cứ hải quân, nó là một câu chuyện lớn hơn ở Đông Nam Á, nơi các quốc gia đang tìm cách giữ thăng bằng giữa giấc mơ và thực tại, giữa những cường quốc. Và Campuchia, họ đang làm gì với quân cảng Rim? Để hiểu về quân cảng Rim, trước hết hãy quay ngược thời gian một chút. Quân cảng này nằm ở phía nam tỉnh Sihanoukville và nó nằm nép mình bên bờ vịnh Thái Lan. Nhiều thập niên trước, nó chỉ là một bến cảng nhỏ, nơi Hải quân Campuchia neo đậu những chiếc tàu tuần tra cũ kỹ của mình. Trong thời chiến tranh, Hải quân Việt Nam Cộng Hòa cũng đã từng thuê quân cảng Rim. Nó chẳng có gì đặc biệt, ngoài vị trí thuận lợi gần các tuyến đường biển nhộn nhịp. Nhưng chính vị trí ấy đã biến Rim trở thành một điểm đến hấp dẫn. Những thập niên trước, Mỹ bước vào, họ giúp Campuchia xây dựng cầu cảng, sửa chữa tàu và biến Rim trở thành một nơi thân thiện cho các hoạt động hợp pháp. Những sĩ quan Mỹ đến đây mang theo thiết bị như một cách để xây dựng lòng tin với Phnom Penh. Nhưng thế giới không đứng yên. Khi quan hệ giữa Campuchia và Mỹ bắt đầu căng thẳng vào cuối thập niên 2010, cánh cửa hợp tác đã dần khép lại và Mỹ đã rút đi. Mỹ rút đi để lại Rim với những cơ sở cũ kỹ và một tương lai chưa rõ ràng, vì Campuchia không tiếp tục đầu tư vào đây. Nhưng Mỹ đi thì Trung Quốc xuất hiện như một người bạn mới với túi tiền đầy ắp. Quân cảng Rim bắt đầu thay đổi. Những công nhân làm việc ngày đêm, tiếng máy móc vang vọng khắp nơi. Cần cầu vươn cao, bê tông được đổ và từng mét cầu cảng mới mọc lên. Đến tháng 4 năm 2025, Rim không còn là căn cứ của ngày xưa nữa. Nó là một bến cảng hiện đại đủ sức đón những tàu chiết lớn. Một khu sửa chữa tàu với sức chứa 5.000 tấn cũng đã khánh thành và một trung tâm đào tạo mới cũng đã xuất hiện với cái bắt tay giữa Trung Quốc và Campuchia, nơi các sĩ quan hai nước sẽ cùng nhau học hỏi và làm việc. Nhưng rồi, con tàu đầu tiên ghé thăm quân cảng Rim, nó không đến từ Trung Quốc và chắc chắn nó không đến từ Mỹ. Một tàu chiến Nhật Bản là vị khách nước ngoài đầu tiên ghé thăm quân cảng Rim. Đây là một cử chỉ đầy ý nghĩa, như thể Campuchia muốn gửi đi thông điệp: chúng tôi không đứng về phía ai cả. Nhưng trong một khu vực mà mọi hành động đều được soi xét, một nơi đã trở thành điểm nóng của những thông tin trong suốt những năm qua. Lời nói ấy, thông điệp ấy của Campuchia liệu có đủ sức thuyết phục? Theo các bạn, tại sao lại là tàu chiến của Nhật Bản, chứ không phải là của Trung Quốc, của Mỹ hay của bất kỳ một quốc gia nào khác? Bởi vì câu chuyện về Rim không chỉ là câu chuyện về những công trình bê tông hay những con tàu neo đậu. Nó là về con người, về những mối quan hệ giữa các nước và về cách một bến cảng nhỏ có thể làm rung chuyển cả khu vực. Trung Quốc là người khởi xướng dự án này với một giấc mơ lớn lao. Với Trung Quốc, Rim không chỉ là một căn cứ hải quân, nó là một điểm sáng trên bản đồ, nằm ngay ở cửa ngõ vịnh Thái Lan, gần những tuyến đường biển nhộn nhịp vận chuyển dầu mỏ và hàng hóa. Nếu có một nơi để neo tàu, sửa chữa hay thậm chí tổ chức những cuộc diễn tập chung với Campuchia, Trung Quốc sẽ có thêm một đôi mắt để quan sát khu vực. Hơn nữa, Rim là một phần trong bức tranh lớn hơn của Trung Quốc tại Đông Nam Á. Từ những con đường cao tốc đến các khu công nghiệp tại Campuchia, Trung Quốc đã đầu tư hàng tỷ đô la vào quốc gia Đông Nam Á này, biến Campuchia trở thành một người bạn thân thiết của mình. Nhưng không phải ai cũng cảm thấy thoải mái với sự xuất hiện của Trung Quốc. Từ Washington, các nhà hoạch định chính sách Mỹ nhìn Rim với ánh mắt lo lắng. Họ từng xem Campuchia như một người bạn tiềm năng, một nơi để neo đậu tàu và hợp tác ở trong khu vực. Tất nhiên, Mỹ cũng có những tham vọng rất lớn lao của mình. Nhưng giờ đây, khi quân cảng Rim khoác áo mới với sự giúp đỡ của Trung Quốc, Mỹ cảm thấy mình như đang mất đi một mảnh ghép quan trọng. Các quan chức Mỹ lo rằng
Nếu Trung Quốc biến Rim trở thành một điểm dừng chân thường xuyên cho tàu chiến, điều đó có thể khiến Hải quân Mỹ khó khăn hơn trong việc duy trì ảnh hưởng trong khu vực. Campuchia, trong vai trò chủ nhà, chủ của quân cảng Rim, đang bước đi trên một sợi dây mong manh. Thủ tướng Hun Manet hiểu rằng nếu quá gần Trung Quốc, đất nước của ông có thể bị xem như một người bạn phụ thuộc của Trung Quốc. Nhưng nếu từ chối sự giúp đỡ của Trung Quốc, Campuchia sẽ mất đi cơ hội để hiện đại hóa quân đội và xây dựng cơ sở hạ tầng. Vì vậy, họ làm mọi cách để giữ thăng bằng. Họ đã mời một tàu Nhật Bản ghé thăm, mà Nhật thì lại là đồng minh của Mỹ. Đó là một thông điệp mở cửa cho tất cả các nước khác và liên tục khẳng định rằng Rim là tài sản quốc gia, không thuộc về riêng ai. Mà ai thì có lẽ người ta cũng đoán được là ai. Cách Rim không xa, đó chính là Việt Nam của chúng ta. Với Việt Nam, Rim không chỉ là câu chuyện của riêng Campuchia. Hãy bắt đầu từ biển. Quân cảng Rim nằm gần Việt Nam. Nếu tàu chiến từ đây, dù mang cờ Campuchia hay bất kỳ một quốc gia nào khác bắt đầu tuần tra gần hơn đến các khu vực nhạy cảm, Việt Nam chắc chắn là sẽ phải cảnh giác. Nhưng biển không phải là tất cả. Việt Nam và Campuchia là láng giềng với một lịch sử dài, vừa gắn bó vừa nhiều thử thách. Chúng ta cùng nhau chia sẻ vịnh Thái Lan, nơi hàng ngàn ngư dân Việt Nam ra khơi mỗi ngày, kéo lưới dưới ánh bình minh. Nếu Rim trở thành một trung tâm quân sự lớn, với tàu chuyến qua lại và những cuộc diễn tập rầm rộ, cuộc sống của những ngư dân có thể bị xáo trộn. Hơn nữa, Việt Nam luôn nghĩ về tương lai của mối quan hệ với Campuchia. Trung Quốc đã trở thành một người bạn lớn của Campuchia với những khoản đầu tư khổng lồ, từ đường xá, cảng biển, sân vận động đến mọi công trình. Nếu Campuchia ngày càng gần Trung Quốc hơn, Việt Nam có thể mất đi một người bạn quan trọng ở trong khu vực. Nhưng Việt Nam cũng biết rằng chúng ta không chỉ dựa vào tình bạn, chúng ta nhìn ra khu vực nơi các nước như là Nhật Bản, Mỹ và Ấn Độ đang tìm cách giữ chân ở Đông Nam Á. Việt Nam đã ký kết các thỏa thuận hợp tác với những nước này, từ việc mua tàu tuần tra đến tổ chức diễn tập chung. Nếu Rim trở thành một điểm nóng, Việt Nam có thể nhờ đến sự giúp đỡ của những người bạn quốc tế, như chia sẻ thông tin chung hoặc tăng cường tuần tra trên biển. Nhưng chúng ta cũng cẩn thận, không muốn làm căng thẳng quan hệ với bất kỳ một quốc gia nào. Đó là một bài toán khó, nhưng Việt Nam đã quen với những thách thức như vậy. Rim không chỉ là câu chuyện của một tuần lễ sôi động vào tháng 4 năm 2025. Nó là khởi đầu của một hành trình dài, nơi mỗi quyết định có thể làm thay đổi cả Đông Nam Á. Với Việt Nam, Rim là một bài kiểm tra về sự khéo léo, đòi hỏi Việt Nam vừa mạnh mẽ, vừa mềm dẻo, vừa bảo vệ lợi ích của mình, vừa giữ được hòa khí với láng giềng. Ít nhất là trong vài tháng tới, quân cảng Rim sẽ tiếp tục là tâm điểm chú ý. Những cuộc diễn tập giữa Campuchia và Trung Quốc sẽ bắt đầu vào năm 2025, có thể mang đến hình ảnh tàu chiến lướt sóng và máy bay gầm vang trên vịnh Thái Lan. Nhưng nếu Campuchia giữ lời, mời thêm các nước như Ấn Độ, Nhật Bản hay thậm chí là Việt Nam đến thăm, Rim có thể trở thành một biểu tượng của hợp tác thay vì chia rẽ. Một con tàu Việt Nam neo đậu tại quân cảng Rim chẳng hạn sẽ là một hình ảnh đẹp, như một lời khẳng định rằng láng giềng vẫn có thể cùng nhau nhìn về phía trước. Nhưng tương lai của quân cảng Rim không chỉ phụ thuộc vào Campuchia, nó phụ thuộc vào cách mà các nước lớn như là Trung Quốc và Mỹ ứng xử, và cách một quốc gia láng giềng như Việt Nam tìm chỗ đứng. Nếu Trung Quốc biến Rim trở thành điểm dừng chân thường xuyên cho tàu chiến, điều đó có thể làm khu vực căng thẳng hơn. Nhưng nếu Campuchia thực sự mở cửa, biến Rim thành nơi mà mọi quốc gia đều có thể ghé thăm, nó lại trở thành một cây cầu nối thay vì một bức tường ngăn cách. Về phần Việt Nam, lúc nào cũng vậy, Việt Nam luôn muốn tiếp tục làm bạn tốt với Campuchia. Từ những buổi gặp gỡ thân mật đến các thỏa thuận về đường biên giới, chúng ta sẽ lắng nghe ngư dân, đảm bảo rằng những chiếc thuyền ở vịnh Thái Lan vẫn có thể ra khơi mỗi ngày trong bình yên. Với Việt Nam, đó là giấc mơ về một vùng biển bình yên, nơi ngư dân kéo lưới mà không lo lắng, nơi những giàn khoan hoạt động mà không bị đe dọa, và là nơi láng giềng có thể cùng nhau chia sẻ ánh nắng của vịnh Thái Lan thay vì tranh giành nó. Rim khai trương, đó không phải là điểm kết thúc của một hành trình nâng cấp, nó là một chương mới, là điểm khởi đầu, với nhiều trang vẫn đang tiếp tục được viết. Liệu Campuchia có thể giữ vững lời hứa rằng Rim là của tất cả? Liệu Trung Quốc sẽ xem Rim như một người bạn hay là một quân cờ? Và Việt Nam, với trái tim cẩn trọng và bàn tay khéo léo, sẽ làm gì để giữ cho những con sóng trên vịnh Thái Lan không trở thành những cơn bão? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.